Đàm Tùng Vận nói, ngành giải trí Trung Quốc ồn ào quá, tôi chỉ muốn được bình yên và diễn xuất thôi. Tôi thực sự kinh ngạc trước diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong bộ phim truyền hình mới, Núi và Biển. Cô ấy vào vai Phang Wan Chư, một người phụ nữ từ một đứa trẻ bị bỏ rơi ở vùng núi đã vươn lên trở thành một nữ doanh nhân thành đạt. Để hóa thân tốt hơn vào nhân vật, cô ấy đã tự nguyện giảm 15 cân, xuống còn 82 cân, xuất hiện trên màn ảnh với làn da rám nắng và hoàn toàn rũ bỏ hình ảnh ngọt ngào trước đây. Từ đôi mắt sáng long lanh của một nữ sinh viên đại học trong những tập đầu, đến hình ảnh người phụ nữ khắc khổ phải vật lộn để đứng vững khi mang vác đồ nặng ở giữa phim, và cuối cùng là nữ doanh nhân điềm tĩnh và quyền lực trong những tập cuối, cô ấy đã thể hiện hoàn hảo 30 năm cuộc đời. Đài truyền hình CCTV đã khen ngợi cô ấy vì đã tái hiện sống động câu chuyện về sự đấu tranh của phụ nữ Trung Quốc, và khán giả nói, chúng tôi quên mất cô ấy là Đàm Tùng Vận, chúng tôi chỉ nhớ đến Phang Wan Chư. Trong ngành giải trí đầy biến động và chạy theo danh vọng, Đàm Tùng Vận là một nhân vật độc đáo. Cô không tham gia vào các chiêu trò quảng bá, không tranh giành vị trí hàng đầu và không thường xuyên xuất hiện trên các chương trình giải trí. Điều này giúp cô có biệt danh từ người hâm mộ, một nữ diễn viên biến mất khi không diễn xuất. Đàm Tùng Vận có một khởi đầu rất tốt, được công nhận nhờ vai diễn đáng yêu Chun Giran trong Empresses in the Palace. Sau đó, cô đóng vai chính trong With You, một bộ phim truyền hình học đường đã trở thành vai diễn đột phá của cô và khiến Câng Câng và Yêu Hoài trở thành một kỷ niệm đáng nhớ thời trẻ. Niềm vui từ sự nổi tiếng bất ngờ còn chưa kịp nguội lạnh thì nạn bắt nạt trực tuyến đã bắt đầu. Đóng vai học sinh trung học ở tuổi 25, thật trơ trẽn, cô không đủ giỏi để đóng cùng Lưu Hao Ran, hãy rời khỏi dự án này. Nếu nạn bắt nạt trực tuyến là nỗi đau trưởng thành thì ngày cuối cùng của năm 2018 chính là cú đánh đẩy cô xuống vực sâu. Cuối năm 2018, mẹ của Tân Tống Vân gặp tai nạn do lái xe say rượu và qua đời sau hơn 20 ngày cứu chữa. Gia đình thủ phạm lạnh lùng nói, cô chỉ mất mẹ, còn con trai tôi sẽ phải đón năm mới trong tù. Điều đau lòng hơn nữa là các tài khoản marketing đã lan truyền tin đồn cô ngoại tình trong khi mẹ cô đang nguy kịch, gán cho cô là đứa con gái bất hiếu. Cô không bào chữa và đã quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường 920.000 nhân dân tệ của mình. Sau đó, trong chương trình, anh ấy nói với đôi mắt đẫm lệ, tôi mong sẽ được mơ thấy con bé, tôi mong kiếp sau con bé sẽ là con gái tôi. Sau đó, cô vẫn giữ vững bản sắc của mình giữa những ồn ào. Vai diễn Nguyên Tỷ trong Sao Dưới Quyền Lực Sao của cô rất sống động và quyến rũ, còn vai Lý Kiên Kiên trong Sao Tiến Lên Sao đã xoa dịu biết bao trái tim. Cô đã chứng minh qua các nhân vật của mình rằng gương mặt trẻ con không phải là hạn chế, mà là tài năng. Từ Thành Tiêu trong Sao Hướng Về Gió Sao đến Cẩn Tinh trong Sao Em Đẹp Hơn Sao Trời Sao, cô bắt đầu làm chủ các vai diễn người phụ nữ độc lập và trưởng thành trong sự nghiệp. Kinh nghiệm của Tân Tống Vân cho chúng ta thấy, ít kịch tính hơn, diễn xuất nhiều hơn, mắt khán giả rất tinh tường. Đôi khi ngành giải trí quá ồn ào, khiến mọi người quên mất vai trò của một diễn viên. Đã lâu không cưỡi ngựa, gần đây Đàm Tùng Vận đã đặt lịch hẹn với huấn luyện viên để luyện tập tư thế và tốc độ trên một cánh đồng rộng. Cô cho biết đây chính là cách khởi động trước khi quay phim. Sự tỉ mỉ trong khâu chuẩn bị này có thể hiện qua mọi vai diễn của cô, từ những đêm không ngủ trước khi nhận kịch bản đến những khoảnh khắc ngẫu hứng trong quá trình quay phim và những đêm sau khi quay phim kết thúc. Cô luôn xử lý trạng thái nửa cảnh giác giống như một kẻ cảm giác mạnh, không ngừng nghỉ. Năm 2021, khi nghe tìm thấy những từ khóa sinh tử, trẻ, quả tiếc, cô theo bản năng lắc đầu, gần với cái chết. Một năm sau, cô mở lại những trang sách đó và những con chữ phải như sống dậy ùa về phía cô. Sau khi đọc đến trang cuối cùng, cô chạy run không kiểm soát, tim đập thì thịch, lòng bàn tay đổ mồ hôi, đã bị ngừng hoạt động bởi mong muốn đối mặt với nó. Đối mặt với chính, thoát lý, hay không, với một canh bạc, cô đã ký đồng. Trong phim, Lian mất cha vào năm thứ 2 trung học và nuôi dưỡng ân hận đối với mẹ. Bên cạnh cô thay cho người cha, chỉ yên tĩnh rời đi khi cô cuối cùng cũng hiểu được mẹ mình. Đạo diễn Đàm Tùng Vận nói, nổi loạn, đa cảm, mạnh mẽ và ấm áp, mọi khía cạnh của Lian đều tỏa sáng rực rỡ khi cô còn trẻ. Để hiểu cô gái này từ sâu trái tim, cô đã tham gia đoàn phim Sớm 2 tháng, sống và ăn cùng 3 chú chó, Cola, ở các độ tuổi khác nhau mỗi ngày, kể chuyện cho chúng nghe. Chúng tôi dạy bắt tay, đến nỗi lo ngay cả những người huấn luyện chó cũng không thể phân biệt được liệu cô đang huấn luyện chó thương hay chó đang chữa lành vết thương xin cho cô. Phông chữ của cô trắng, đạo diễn nghĩ đó là dấu vết cố ý của nhà tạo mẫu, nhưng thực chất đó là hình xăm tạm mà Cola đã dành tặng cô. Trong bộ phim truyền hình sắp ra mắt, Em Đẹp Hơn Sao Trời, Đàm Tùng Vận vào vai Di Sinh, một người phụ nữ nuốt nước mắt để trả tiền đặt mua nhà. Cô quyết định nghỉ việc và bắt đầu kinh doanh riêng. Tình huống bỏ kế hoạch của cô, dùng những lời nói có thể giống như quá lý tưởng để dẫn Di Sinh vào thế bí, lập tức hô cắt. Sau đó, cô lo lắng hỏi đạo diễn, có quá tàn nhẫn không? Đó chính xác là kiểu tàn nhẫn mà Di Sinh cần. Lúc đó,
Cô nhận ra, một khi cảm xúc mà nhân vật truyền tải đã đúng, người ta phải vượt ra ngoài đau khổ. Điều mà Đàm Tùng Vận sợ nhất là gì? Cô ấy không thể chỉ ra một vấn đề cụ thể. Cô ấy trước khi tham gia một dự án, cô ấy lập một danh sách, những hành động, câu nói, cửa miệng và cử chỉ mắt quen thuộc của các nhân vật trước đây của mình là gì? Thành tấm bảo vệ của cô ấy. Chỉ khi hồi hộp trước, cô ấy mới có không gian để thư giãn sau đó. Để mở rộng khả năng diễn xuất của mình, cô ấy lưu những bức ảnh bữa sáng trong album của mình như những tượng đài và viết những nguồn cảm hứng theo mùa vào danh. Cô ấy có vẻ hơi hồi hộp và giọng hát của cô ấy không được tự nhiên. Nhưng nhìn lại bây giờ, dư luận đã hoàn toàn thay đổi. Tại sao? Từ khóa chính là hát live. Giờ đây, khi bản phát sóng trực tiếp và các bản ghi âm riêng lẻ của đêm gala đã được lan truyền, sau nhiều lần so sánh và kiểm chứng bởi nhiều blogger âm nhạc và người nghe, đã được xác nhận rằng màn trình diễn của Đàm Tùng Vận thực sự là một màn trình diễn live, hát live hoàn toàn, không có nhạc nền hay chỉnh sửa âm thanh hậu kỳ. Một số nhà phê bình âm nhạc chuyên nghiệp thậm chí còn chỉ ra rằng giọng hát live của cô ấy rất ổn định, với tỷ lệ rung giọng thấp chỉ 0,3%. Trong bối cảnh một buổi gala trực tiếp quy mô lớn đối với một nghệ sĩ mà nghề diễn xuất là chủ yếu, đây là một kỳ tích vô cùng khó khăn và dũng cảm. Điều ban đầu được cho là sự hồi hộp, giờ đây được nhiều người diễn giải lại là sự chân thực và một màn trình diễn trực tiếp mộc mạc nhưng quý giá. Hãy nghĩ mà xem, chúng ta đã xem bao nhiêu buổi gala trong những năm gần đây, đã nghe bao nhiêu màn trình diễn trực tiếp hoàn hảo, nghe như CD. Đôi khi, ngay cả chuyển động môi cũng không hoàn toàn đồng bộ, nhưng giọng hát vẫn vang lên đều đặn. Trong môi trường này, một màn trình diễn trực tiếp với micro hoàn toàn tự thu, không nhiều hiệu ứng kỹ thuật, và thậm chí bạn có thể nghe thấy những thay đổi tinh tế trong hơi thở, mang lại cảm giác như một luồng gió mới. Cư dân mạng bắt đầu thốt lên, thì ra hát trực tiếp là như thế này, nghe thấy vài hơi thở thực sự khiến nó trở nên chân thực, xem thoải mái hơn nhiều so với những màn trình diễn hát nhép. Sự tương phản này đột nhiên mang lại cho màn trình diễn trên sân khấu của Đàm Tùng Vận điều có thể đã bị bỏ qua, giá trị đáng được trân trọng nhiều lần. Điều đáng suy ngẫm hơn nữa chính là thái độ của Đàm Tùng Vận đối với loại chương trình giải trí mang tính cạnh tranh này. Trong quá trình chuẩn bị và phát sóng mùa này của Chị Em Tạo Sóng, cô đã xuất hiện trên chương trình Mao Xuê Oang và thẳng thắn thảo luận về chủ đề này. Cô nói rằng cô sẽ không tham gia Chị Em Tạo Sóng vì một lý do đơn giản, chứng sợ giao tiếp xã hội. Cô mô tả rằng mình sợ những tình huống đông người đòi hỏi phải giao tiếp liên tục và cảm thấy rất căng thẳng. Phát biểu này đã gây được tiếng vang với nhiều khán giả hướng nội vào thời điểm đó. Nhìn lại màn trình diễn đêm giao thừa của cô ấy bây giờ, điều đó càng trở nên thú vị hơn. Một người tự nhận mình vụng về trong giao tiếp xã hội và sợ những nơi đông người lại chọn hát trực tiếp trong đêm giao thừa, được hàng trăm triệu người xem bằng phong cách hát mộc mạc không chỉnh sửa. Chẳng phải điều đó mâu thuẫn và đầy kịch tính sao? Sự tương phản này chính là phần chân thực và cảm động nhất trong tính cách của cô. Cô ấy không thử thách bản thân ở lĩnh vực mình không giỏi chỉ để chiều lòng trào lưu, chị cả cũng không chọn phương pháp biểu diễn an toàn hơn tại đêm gala. Cô ấy dường như đang sống theo nhịp độ riêng của mình, đóng những bộ phim truyền hình mình thích, và sau đó cố gắng hết sức để hát khi cần thiết. Người hâm mộ của cô, Paikon, có thái độ rõ ràng về điều này. Sau khi những video cũ lan truyền rộng rãi, những bình luận thường xuyên nhất của họ không phải là khuyến khích cô tham gia các chương trình tạp kỹ âm nhạc, mà là làm ơn, hãy để cô ấy tập trung vào diễn xuất và thỉnh thoảng hát cũng được, đừng bận tâm đến các chương trình tạp kỹ. Việc lên kế hoạch sự nghiệp gần như nhất quán giữa người hâm mộ và thần tượng này là một luồng gió mới trong ngành giải trí. Tất nhiên, để nói rằng kỹ năng ca hát của Đàm Tùng Vận đã bị đánh giá thấp hay được phát hiện, chúng ta cũng cần xem xét liệu cô ấy có nền tảng nào trước đó cho tài năng của mình hay không. Cuộc khai quật này cho thấy rằng cô ấy không chỉ đơn thuần là thử sức với ca hát. Kể từ khi ra mắt, cô đã thể hiện hơn 30 ca khúc nhạc phim và đĩa đơn cho phim truyền hình, thậm chí còn phát hành một album nhạc. Các video cô hát a cappella hoặc ngẫu hứng chơi guitar có thể được tìm thấy trong nhiều chương trình giải trí, các buổi biểu diễn trực tiếp và các buổi gặp gỡ người hâm mộ. Ví dụ, trong chương trình Trở về đồng quê, cô ấy đã hát cùng mọi người một cách tự nhiên cả về giọng hát và khả năng cảm thụ âm nhạc. Những mảnh ghép rời rạc này đã được cư dân mạng ghép lại, tạo nên một hình ảnh toàn diện hơn về Đàm Tùng Vận biết hát. Do đó, thành công của cô trên sân khấu đêm giao thừa không chỉ là may mắn mà giống như kết quả của sự tích lũy lâu dài được khơi dậy bởi một cơ hội thích hợp. Việc khai quật khảo cổ này cũng phản ánh một sự thay đổi tinh tế trong tâm lý khán giả. Mọi người dường như đang cảm thấy mệt mỏi với những màn trình diễn trên sân khấu được đóng gói quá mức, hoàn hảo không tì vết nhưng thiếu tính chân thực. Chương trình Những Chị Em tạo nên sóng gió, nhấn mạnh những đột phá và thử thách, trong khi việc khai quật kỹ năng ca hát tự phát này của cư dân mạng giống như việc tìm kiếm những điểm sáng thầm lặng nhưng vững chắc, bị bỏ qua giữa những cuộc cạnh tranh ồn ào.
Trường hợp của Đàm Tùng Vận hoàn toàn phù hợp với tâm lý này, cô ấy không phải là tâm điểm của cuộc thi và giọng hát của cô ấy thậm chí còn mang chút ngượng ngùng và lo lắng, nhưng màn trình diễn chân thành, sống động và nền tảng vững chắc của cô ấy đã trở thành những viên ngọc quý hiếm. Cuộc thảo luận cũng mở rộng đến việc đánh giá lại vai trò diễn viên của cô ấy. Nhiều người nói rằng khi nghe cô ấy hát bài The Same Moonlight, họ nhớ đến Lee Chiên Chiên và những nhân vật cứng đầu nhưng ấm áp mà cô ấy từng thủ vai. Có một sự nhất quán tuyệt vời giữa giọng hát và hình tượng nhân vật của cô ấy, không phải là màn trình diễn kỹ thuật, mà là sự kết nối cảm xúc. Khả năng hóa thân vào nhân vật và gợi lên sự đồng cảm về mặt cảm xúc khi hát là một lợi thế độc đáo mà ngay cả những ca sĩ chuyên nghiệp cũng có thể không có được. Điều này cũng giải thích tại sao màn trình diễn đêm giao thừa kết hợp giữa cái nhìn hoài niệm về nhân vật của cô ấy với màn trình diễn trực tiếp đã tạo ra một sức mạnh tổng hợp lớn hơn tổng các phần riêng lẻ. Trong suốt toàn bộ sự kiện, không có dấu vết của việc tiếp thị có chủ đích, nó giống như một hành trình khám phá, tự phát của khán giả hơn. Từ những lời chỉ trích ban đầu đến sự công nhận rộng rãi, ngay cả Đàm Tùng Vận có lẽ cũng không lường trước được điều này. Cô ấy không phản hồi về cơn sốt này, vẫn tiếp tục chia sẻ cuộc sống và công việc hàng ngày trên mạng xã hội. Tuy nhiên, các cuộc thảo luận trực tuyến về cô ấy đã mở rộng từ chỉ một màn trình diễn đêm giao thừa sang một cuộc khám phá rộng hơn về kỹ năng diễn xuất, thái độ đối với ca hát trực tiếp và thậm chí cả chiến lược tồn tại trong ngành giải trí. Cuộc thảo luận từ lâu đã vượt ra ngoài câu hỏi đơn giản, Đàm Tùng Vận hát hay không.